Ở Na Uy, các hoạt động trao đổi đồ cũ là hoạt động không còn xa lạ gì, nhưng trước đây hầu hết là những hoạt động tự phát hoặc giải rác. Bắt đầu từ tháng 3 năm nay, người dân Oslo thường xuyên thấy các trạm đổi đồ xuất hiện khắp các khuôn viên trường đại học Oslo, cũng như hầu hết ở trung tâm các quận ở Oslo. Các trạm này có tên gọi là Bitterbud theo tiếng Na Uy. Hoạt động ý nghĩa này được khởi xướng bởi Sustainability Lab, phòng thí nghiệm bền vững, khoa tin học thuộc Đại học Oslo và Thư viện tin học. Các trạm đổi đồ có màu đỏ này được đặt ở nơi công cộng để tất cả mọi người, nếu có đồ cũ còn tốt mà không dùng đến nữa thì có thể đem đến để quyên góp hiến tặng ở đây cho những người cần đến lấy. Bất cứ ai nếu tìm thấy món đồ mình cần dùng cũng có thể lấy nó đi, kể cả là không có gì để đổi. Ban đầu các món quyên góp chủ yếu là sách, nhưng dần dà có càng nhiều vật dụng khác như bát đĩa, đồ điện, xe đạp, cây xanh, quần áo và nhiều đồ gia dụng khác. Hoạt động này được người dân Oslo hưởng ứng rất là nhiệt tình. Người Na Uy tuy bề ngoài lạnh lùng, hướng nội, rất khó để kết bạn với họ khi mới quen, nhưng khi gần gũi họ, bạn sẽ thấy họ là những người rất là tốt bụng, nhiệt tình, đơn thuần và đặc biệt là có ý thức cộng đồng rất là cao, nhất là việc bảo vệ thiên nhiên và môi trường. Ở Oslo, bạn sẽ thấy sau giờ làm việc mỗi ngày, cứ tầm 4 rưỡi chiều, rất nhiều người Na Uy thường xuyên đi chạy bộ dọc bờ biển hay bờ hồ và leo núi, leo rừng, nhưng rất hiếm khi bạn thấy một mẩu rác nào xuất hiện trên đường hay ở trong rừng, dù đó là nơi hoang vu hay là có đường mòn. Bởi vì ngoài không để lại rác của mình, họ còn tự thu gom rác của người khác mà họ nhìn thấy trên đường. Họ có ý thức bảo vệ thiên nhiên và môi trường như vậy, nên hoạt động đổi đồ, hiến tặng đồ này, ngoài xuất phát từ tấm lòng thiện, muốn chia sẻ với người khác, thì còn là một minh chứng rất rõ cho việc họ muốn tăng vòng đời sử dụng cho các món đồ cũ, giảm thiểu sản xuất mới và hạn chế rác thải sinh hoạt ra môi trường. Thiết nghĩ mô hình này nếu áp dụng ở Việt Nam sẽ có ích cho rất nhiều người, vì người Việt Nam hàng năm tiêu thụ rất là nhiều món đồ thời trang nhanh. Với phong trào sống ảo ngày càng phát triển thì quần áo của chị em chỉ dùng một lần để chụp ảnh và sau đó hiện tượng không có gì để mặc là rất phổ biến. Đó là còn chưa kể sách giáo khoa, đồ dùng, sách báo cũ của các bạn nhỏ hàng năm tồn lại rất nhiều. Các bạn nghĩ sao nếu khởi xướng điều này ngay tại khu dân cư của mình ở Việt Nam? Trong các tập tiếp theo của Khám phá Na Uy, mình sẽ nói rõ hơn về đặc trưng tính cách cũng như lối sống của người Na Uy và một chủ đề khá là hot, đó là hẹn hò ở Na Uy. Bạn nào quan tâm có thể follow để tiếp tục theo dõi nhé.